Tiểu Như ơi, sáng nay bố nấu bún cho con ăn nhé. Ăn xong rồi con đưa ra đi. Hôm nay bố nấu bún cho ăn sáng nhé. Tiểu Như ơi, chuẩn bị ăn bún sáng con ơi. Ăn nhanh có đi học nữa con. Ăn đi con. Con ăn được nhiều, con này lấy thêm nhé con nhé. Vâng. Đây đũa con này. Bố ơi, con mời bố ăn bún ạ. Con ăn bún đi. Con đi. Con đi bố cho con đi học. Kiểu như là chắc con đi học khoảng mấy hôm nữa nghỉ hè rồi con ạ. Nghỉ hè xong bố lại xin cho con đi học thêm hè con nhé. Vâng. Bố ơi, bố ăn nhiều vào nhá. Bố ăn còn có sức để làm việc nữa bố ạ. Con ăn nhiều vào con ạ. Vâng. Hôm nay nấu bún thế nào, có ngon không con? Có ạ. Bún của bố nấu là ngon lắm. Lu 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 lu. Lu lu lu. Lu ơi, em ăn đi nhá. Em ăn đi xong em ở nhà trong nhà cho chị nhé. Chị đi học đây. Tiểu Như ơi, con đem bát ra để bố rửa cho. Nhanh để bố ăn mình còn đi học con. Vâng ạ. Con không bảo đây đi. Nào mình cặp khách đi con. Vâng.
Ở nội của Nhật đang gặt ở kia. Sao cũng mình bà thế nhỉ? Bà ơi bà gặt lúa hả bà? Cháu Khương đi đâu đấy? Vâng, cháu đưa cháu kiểu như đi học về bà. Có một mình bà gặt lúa ở đây thôi hả bà? Thì một mình bà thấy lúa chín rồi là bà đi gặt luôn đấy. Nhưng bà ở đây bà có niềm không bà? Để cháu hộ bà gặt. Có, bà đi cứ mang một hai cái bà để vậy bờ đây này. Thế cháu hộ bà gặt rồi là mai để lấy lúa về mà ăn, hai bố con ăn, có Tiểu Như ăn với. Nhà bà nhiều lúa lắm. Vâng. Cháu hộ bà gặt mảnh trên này đi, để bà gặt mảnh dưới này một tí nữa là xong rồi. Vâng. Nếu của nhà bà chắc thì bà nhỉ? Này, năm nay vụ kia lúa thái cũng chắc lắm cháu à. Vâng, hạt công nhận hạt chắc thật đấy. Chắc lắm. Bà ơi, lúa nắng như này là mình phơi trên đồng này chắc là khô nhanh lắm như bà nhỉ? Cái lúa này phơi ở trên đồng khô nhanh mà hạt đẹp lắm cháu ạ. Vâng. Về hai nắng là mình còn phát được ngay ấy. Vâng. Cưng ơi, con bé Tiểu Như hôm qua nó nhờ bà đi mua cho cháu cái áo, cháu mặc có vừa không? Dạ, cháu mặc vừa bà ạ. Vâng, Con- bà ơi, cháu cảm ơn bà. Hôm qua đã đưa Tiểu Như đi mua cháu cái áo mặc vừa lắm bà. Con bé Tiểu Như nó hiếu thảo với cháu lắm, nó ngoan mà nó học giỏi lắm cháu ạ. Dạ vâng ạ.
biết của ai đây đây.
cháu hết bao tiền cháu gửi tiền ông. Ít thôi mà, 10.000. Ông ơi, cháu lấy cám về chăn gà ông ạ. Cháu gửi tiền ông ạ. Rồi ông xin nhá. Vâng ạ. Ông cũng cháu lên vai nào. Ôi giời, làm phết rồi chứ. Cảm ơn ông nhá. Ừ. Vâng, chào ông, cháu về đây ạ. Lu. Trời tự nhiên mưa. Mấy quá mình về để đến nhà đặt. Mình phải đi tắm mới thay quần áo, không người nhận hết. Tầm này gạo hai bố con mình chắc đủ ăn được một thời gian dài rồi. Mình phải cất gạo trong bao này cao lên cho nó khỏi bị mốc. Trời mưa xuống bẩn quá, mình phải xếp một đường gạch ra sân giếng đi lại cho nó dễ.
Lâu lắm rồi kiểu như không được ăn bánh rồi. Hôm nay mình sẽ dùng gạo này để mình gói bánh sừng bò cho kiểu như ăn. Sẽ hơ cái lá chuối này cho nó dẻo. Nếu mà gói tươi thì nó sẽ bị rách.
rồi. Bây giờ mình phải cho lên để luộc thôi. Tranh thủ chờ nồi bánh chín, mình đóng thêm một cái giường. Mình phải làm cho kiểu như một cái phòng riêng. Chiếc giường này mình sẽ dành cho Tiểu Như. Con bé cũng lớn rồi, cũng cần có không gian riêng. Mình sẽ làm một cái giường sang bên này để mình nằm nghỉ ngơi ở đây.
Mình căng cái video cho bên giường Tiểu Như đã. Giường của mình như này làm chắc là cũng ổn rồi. Dùng tặng cái video và cái đánh của mình cho mình, khi nào có thời gian mình sẽ mua cho con một cái video màu hồng khác. Láo con này không? Này cũng được rồi, mình phải ra xem một bánh xem chín chưa đã. Chắc mình phải đun thêm một chút nữa. May mình lòng giường mình cắt có thấy tấm gỗ đẹp quá, mình sẽ dùng tấm gỗ đấy mình làm cho Tiểu Như mình cái thích đu. Cây bưởi này có bóng râm mát, mình làm cho Tiểu Như cái thích đu ở đây thôi. Cành cây này rất chắc chắn, mình sẽ làm thích đu ở đây cho con đu.
Như này là được rồi. Bây giờ mình phải đi vớt bánh đã. Chắc là bánh chín rồi. Mình còn phải đi đón Tiểu Như nữa chứ. Chín rồi. Mình phải vớt ra thôi. Không đun lâu quá nó sẽ bị nát. Thơm quá, mùi bánh này thơm thật đấy. Chắc là Tiểu Như thích lắm đây. Mình để đây cho nó nguội xong là thì mình đón Tiểu Như đã. Nhật ơi, hôm nay chú làm bánh. Tí nữa Nhật đi sang nhà chú ăn bánh xong là đi chơi xích đu với lại Tiểu Như nhé con nhé. Không tí chú đưa với con về được không? Thế thì đi con. Chú ơi, chú làm nhà bếp đẹp quá chú ạ. Ừ, chú vừa mới làm nhà bếp xong Nhật ạ. Nhật xuống nhà chú chơi nhé. Được mấy hôm nay Nhật không xuống nhà chú chơi rồi. Vâng. Nhật với Như ra bàn uống nước ngồi chờ bố. Đi bố lấy bánh nha cho nhé. Để bố vứt cặp cho Như đã. Vâng. Nhật ơi, cậu ngồi xuống đây để cất cặp đã. Nhật ơi, mấy hôm nay cậu không vào đây rồi, cậu nhỉ? Mấy hôm nay tớ không vào rồi, nhà cậu đẹp thật đấy. Bố ơi, bố làm xích đu rồi hả bố? Tí nữa cho con cùng Nhật chơi với. Ừ, tí nữa Nhật với Như hai đứa ra xích đu chơi được con ạ. Hai đứa ăn bánh đã con ơi. Ui bố ơi, bánh này thơm quá. Ừ, bánh ngon con ạ. Nhật ơi, cậu xem này, bánh thơm lắm. Để bố bác con nhé. Như ăn này chú bác con nhé. Cậu ăn đi. Chú ơi, bánh thơm quá chú ạ. Ừ, bánh ngon lắm con ạ. Bánh ngon, con ăn thấy ngon thì nữa con lại còn về một ít con
cho bà nội con nữa nhé con nhé. Nhật ơi, cậu thấy bánh của bố tớ làm có ngon không? Bánh bố cậu làm ngon thật đấy. Này con ơi, con ăn này con này. Là cái gì? Để hai con ăn xong là ra xích đu chơi nhá. Vâng. Nhật cứ ăn nhiều vào con nhé. Để chú bóc thêm một cái nữa Nhật. Chú để ở đây xong tí con ăn nhé. Vâng. Bố ơi, lâu lắm rồi con mới ăn cái bánh này bố nhỉ? Đúng rồi, lâu lắm rồi con mới được ăn con ạ. Vâng, Nhật ơi, bánh này ngon lắm. Bánh ngon thì các con ăn vào nhiều nhé. Vâng. Lần sau mà các con muốn ăn thì cứ bảo bố, thì cứ bảo chú nhá, chú sẽ làm cho con ăn nhá. Vâng. Nhật đưa cái đũa đây, để chú lấy thêm cho này. Này Nhật ơi, con ăn thêm này con này. Vâng, cảm ơn chú. Bố ơi, bố cũng ăn bánh với bố. Chú ơi, chú cũng ăn bánh đi chú ạ. Tí nữa chú ăn sau. Bây giờ chú lấy cái nạt xong là chú xỏ, xong là tí nữa Nhật đem về một ít nhé con nhá. Vâng. Nhật ơi, hay là bọn mình ra chơi thích chơi đi. Đâu các con đu xích đu quen không để chú giữ cho nhá. Vâng. Bố ơi, chơi xích đu này thích thật đấy. Để con mang chuyện ra đây rồi con đào. Mai có thời gian con ra đây chơi, con lấy chuyện ra đây con đọc cũng được mà con. Vâng. Như ơi, hôm nào nghỉ học đến sang đây chơi, ngồi đây thích thật đấy. Hôm nào Nhật nghỉ học, Nhật vào đây chơi với Như nhá con nhá. Vâng. Hai con ngồi đây chơi nhá, để bố bảo bố đun ấm nước nhá. Như ơi, bố cậu khéo tay thật đấy, cái gì cũng không biết làm. Bố tớ khéo tay lắm. Mình sâu sẵn bánh vào đây. Khi nào tí nữa mình đưa Nhật về thì mình sẽ mang cho Nhật về cho bà nội Nhật ăn cùng với. Mình sâu sẵn cái số bánh ở đây. Tí nữa Nhật về thì mình sẽ đem cùng để cho bà Nhật ăn cùng, bà nội Nhật ăn cùng với.